Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series Từ bi và trí tuệ. Tập trước chúng ta đã nói về lòng từ bi và cách đối trị sân hận. Bây giờ, ta sẽ cùng tìm hiểu một khía cạnh đặc biệt của Phật giáo. Phật giáo không chỉ dựa trên niềm tin, mà còn dựa trên lý trí và sự suy xét. Hơn 2.000 năm trước, Đức Phật Thích Ca đã nói: đừng tin vào điều gì chỉ vì nghe nói, chỉ vì truyền thống, hay chỉ vì thấy nhiều người tin. Hãy tự quan sát, suy xét, và nếu thấy điều đó đúng, có lợi cho mình và người khác, thì hãy thực hành. Điều này rất khác với cách nghĩ thông thường về tôn giáo. Ở đây, Đức Phật khuyến khích chúng ta tự kiểm nghiệm. Ta phải dùng trí óc và trải nghiệm thực tế. Ví dụ, giống như khi ta uống thuốc, người khác nói thuốc này tốt, nhưng ta vẫn phải thử, xem có hợp cơ thể mình không. Phật Pháp cũng vậy, không phải chỉ nghe rồi tin, mà phải thực hành và trải nghiệm. Tại Ấn Độ, có một trung tâm Phật học nổi tiếng từ thế kỷ thứ 5, đó là Đại học Nalanda. Ở đó, các bậc thầy không chỉ giảng dạy giáo lý, mà còn khuyến khích học trò tranh luận, đặt câu hỏi, phản biện. Các vị luận sư như Nagarjuna, Chandrakirti đã dùng lập luận logic để giải thích giáo pháp. Nếu điều gì trái với lý trí hoặc không đúng với thực tế, họ sẵn sàng bác bỏ, cho dù điều đó xuất phát từ một vị thầy nổi tiếng. Trong lớp học, thầy dạy một điều. Học trò không chỉ nghe và ghi chép, mà còn giơ tay hỏi: vì sao thầy nói vậy? Có bằng chứng không? Đó chính là tinh thần Nalanda, không tin mù quáng mà phải tự suy nghĩ. Ngày nay, nhiều nhà khoa học khi tiếp xúc với Phật giáo đều rất ấn tượng. Vì họ nhận ra rằng, Phật giáo có tinh thần giống khoa học, luôn khuyến khích quan sát, kiểm chứng và sửa đổi nếu sai. Điều này có nghĩa là niềm tin không bị ép buộc. Người từ Phật không cần nhắm mắt tin, mà cần mở mắt để quan sát, rồi mới đặt niềm tin dựa trên lý trí. Một người cao tuổi từng nói: ngày xưa tôi đi chùa vì cha mẹ bảo vậy, nhưng sau này tôi đi vì chính mình thấy tâm mình bình an hơn. Đó chính là niềm tin dựa trên trải nghiệm thật, chứ không phải tin mù quáng. Thưa quý vị, Phật giáo dạy chúng ta rằng niềm tin phải đi cùng trí tuệ. Tin một cách mù quáng thì giống như đi trong đêm tối. Nhưng tin dựa trên lý trí, dựa trên sự trải nghiệm của chính mình, thì giống như đi dưới ánh sáng ban ngày. Cho nên, khi thực hành đạo, ta hãy tự hỏi: điều này có làm tâm mình an lạc không? Điều này có làm người khác bớt khổ đau không? Nếu câu trả lời là có, thì đó chính là con đường đúng đắn. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ bàn về một câu hỏi rất lớn, nhưng lại gắn liền với cuộc sống hàng ngày. Từ bi có thể cứu thế giới không? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.